Chào các bạn nhé. Nay tôi chia sẻ cái clip ngắn trên chiếc xe Jim trước màn hình đây nhé. Con xe này là mỗi cái bệnh nó không đề được thôi, nhưng mà trong đó thì thay một vài thứ rồi. Sau đây tôi sẽ quay và chia sẻ cho các bạn cách làm như thế nào để cho chiếc xe này đề được các bạn nhé. Thế nha, các bạn chú ý cái phần bên này là đây, xe không đề được là cũng thay ắc quy rồi, thay ắc quy mới luôn nha. Đây còn chưa cả bóc hết vỏ đây này, vừa mới lắp xong đây các bạn nhé. Ắc quy mới, kiểm tra hết đường dây bên này rồi, nạp nước là ok. Sau đó lại đến đợt củ đề nha các bạn. Củ đề thì tháo ra thay chổi xa, chổi than rồi thì vệ sinh rất là ngon lành rồi, chế chiếc xăng có, điện có đầy đủ, nhưng vẫn không đề được. Đề nó không có tín hiệu gì cả. Thế các bạn nhé, mời các bạn sang bên kia tôi chia sẻ tiếp. Đây, mời các bạn chú ý cái phần bên này các bạn nhé. Phần bên này thì thợ của tôi cũng tháo ra sẵn như thế này. Nào đây, tôi quay cho các bạn xem. Đây các bạn nhìn nhé, tháo hết cái vô lăng và cái phần nóc ra rồi. Thì cái phần lốc các bạn nhìn này, cái phần nóc thì nó do nước vào không ra được, thì tháo ra thì xịt để như này nó khô rồi. Sau cái chỗ này chúng tôi sẽ vệ sinh sau các bạn nhé. Điện đóm đây, trông ghê không các bạn. Đấy, đây cái phần chính chốt là đây nhá các bạn nhé. Nước nó vào lâu ngày nó không thoát ra ngoài được thì nó han cái xích đề này các bạn nhé. Đây cái xích đề này bị hàn, nó bị đứt ra. Đây, hàn bị đứt ra như này, nó đứt, nó văng đây các bạn nhé. May là nó chưa có độ văng lớn. Nếu độ văng lớn nó bật ra thì bật cái xích đề này ra ngoài thì nó sẽ làm hỏng hết cái phần điện bên này. Ở cái dòng này là điện 2 cuộn các bạn nhé. Cái xích nó tuột ra, nó văng ra, nó sẽ làm hỏng hết cái khu vực này. Nhưng may quá là chưa văng, chưa bị. Còn đây là cái xích mới thôi. Xích mới chúng tôi gài ở đây cho chuẩn bị thay thôi. Đấy các bạn nhé. Đề không được, cứ sửa đi sửa lại, thay đủ các thứ, điện đóm rồi xăng cộ kiểm tra hết rồi, vẫn không đề được. Nó do mỗi cái sợi xích đề này thôi, là đứt xích đề không bám các bạn nhé. Mỗi cái sợi xích này thôi, đề không đề được. Đây là nguyên nhân là xe không đề được, nó là ở bên này. Nhiều bạn bảo là xe không đề được do ắc quy yếu, rồi thì do củ đề hỏng, điện không có, rồi thì điện không thông, dơ le đề hỏng. Nhưng mà mỗi xe một bệnh các bạn nhé. Con xe này là do đứt cái xích đề không đề được các bạn nhé. Cách xử lý rất đơn giản thế thôi, các bạn thay xích đề mới vào là ok các bạn nhé. Bạn nào thấy hay đừng tiếc cho chúng tôi một like, đăng ký kênh, chia sẻ để các bạn xem những video tiếp theo các bạn nhé.